sale. Because we need to close sales because we can bring in the revenue for the companies. Bởi vì sao chúng ta chốt sale? Bởi vì là chúng ta có thể đem lại được doanh thu cho công ty. You can bring in revenue for yourself. Và chúng ta có thể là đem lại doanh thu cho chính bản thân mình nữa. No money, no honey. Không có tiền thì làm gì có tình. When you got no money, you can not bring milk powder back to your babies. Còn không có tiền thì làm sao có thể là mua sữa, mua bỉm sữa cho con được. Money to please your mother-in-law lah. Và kể cả là money, tiền á, nó cũng có thể là phục vụ được mẹ vợ của bạn nữa. Without revenue, without money, we cannot create an environment, create, buy people lunch and create love. Money, tiền ở đây á, nó có thể giúp chúng ta rất là nhiều thứ, nó có thể là tạo ra được tình yêu. Yes, this is why today we are discussing about closing sales. Thì đấy là lý do tại sao mà ngày hôm nay chúng ta nói về chúng ta phải chốt sale. Yeah, remember the last few days we were talking about arousing interest, building trust. And then we went on to talk about the FAB presentations. Và ngày vừa rồi là chúng ta nói về cái cách làm như thế nào để có thể khơi gợi hứng thú, xây dựng lòng tin. Sau đó là chúng ta cũng học cái cách làm như thế nào để có thể thuyết trình bán hàng. During the presentation, we look out for buying signal. Ở xuyên suốt cái quá trình bán hàng, ở trong cái bài thuyết trình bán hàng thì chúng ta tìm kiếm những cái tín hiệu mua hàng. Buying signal could be verbal, people telling you what they want. Cái tín hiệu mua hàng có thể là tín hiệu bằng lời, người ta nói với bạn rằng là người ta muốn. People expressing the interest indirectly. Hoặc là người ta có thể là người ta có thể thể hiện cái hứng thú của họ một cách gián tiếp. Like asking you for the price. Ví dụ như là hỏi giá chẳng hạn. Alright, or even telling you directly that yes, let's do the business. Hoặc là người ta nói thẳng với bạn rằng là ok, mua. And of course, we have got non-verbal communication. Và tất nhiên là chúng ta cũng có giao tiếp phi ngôn ngữ nữa. People nodding their head. Người ta gật đầu. People looking, their eyes getting bigger and brighter. Và cái ánh mắt của người ta ấy nó sáng lên và mắt to hơn. And these are all the verbal and non-verbal signal that we got to look out for. Thì đây chính là những tín hiệu bằng lời và không bằng lời chúng ta cần phải tìm kiếm. And once they give you that signal, và một khi mà người ta đưa cho các bạn những cái tín hiệu như thế, you have to now go in for closing. Thì bây giờ chúng ta phải đi vào để chốt. And when we talk about closing, usually we want to have a few techniques to do it. Vậy thì một khi mà chúng ta nói về chốt ấy, thì chúng ta cần phải có một vài những cái kỹ thuật để có thể làm được. So today I wanted to introduce you the 12+1 closing techniques. Vậy thì ngày hôm nay tôi muốn giới thiệu cho các bạn về 12+1 cái kỹ thuật để chốt. Now this is important because whether irrespective of what sort of products that you're selling. Và cái này là quan trọng, kể cả là bạn đang bán cái sản phẩm gì. You know that you need to have some weapons with you. Thì chúng ta biết rằng chúng ta cần phải có một số những cái phương pháp. And you need to be able to pull it out and then try to get them. Và mình cố gắng là làm như thế nào để có thể là đưa những tuyệt chiêu ra và cố gắng là để thuyết phục họ. So it is important to know that when you are at the closing stage, you must be able to have a few good techniques, all right, to be able to apply and get a sales. Vậy thì cực kỳ quan trọng rằng các bạn biết được rằng chúng ta ở trong cái bước cố gắng để chốt đơn thì chúng ta cần phải chuẩn bị cho mình một số những cái kỹ thuật để có thể sử dụng nó để chốt. So I wanted to introduce you why is +1. Vậy thì tôi muốn giới thiệu cho các bạn rằng là tại sao nó lại là +1 ở đây. It is +1 because the most powerful closing methods is actually assume close. Và bởi vì là cái +1 ở đây là cái đặc biệt, đó chính là một trong những cách mà chốt tuyệt vời nhất, đó chính là cách chốt giả định. You just think about it. Bạn hãy thử nghĩ về cái điều này. If you dare to tell people let's get the thing done. Nếu mà mình dám nói với người khác rằng là hãy hoàn thành mọi thứ đi. Pay now, Mr. Prospects. Anh khách hàng, anh hãy trả tiền ngay bây giờ. Let's go to the bank now and take the money. Bây giờ hãy cùng đi đến ngân hàng và lấy tiền. These are all assume close. Tất cả những cái này nó đều là chốt giả định. Why are you able to ask people straight away? Is because you know that your products benefit them. Tại sao chúng ta lại hỏi họ một cách trực tiếp, một cách cực kỳ là thẳng thắn như thế? Bởi vì là chúng ta biết được rằng sản phẩm của mình đem lại lợi ích cho họ. Because if they don't buy from you now, you're not going to solve their problem. Bởi vì là nếu mà người ta không mua từ bạn bây giờ thì nó không giải quyết được vấn đề cho người ta.
if they don't buy now, they're going to miss out something. Nếu mà người ta không mua bây giờ, người ta sẽ bỏ lỡ cái gì đó. After all, they want it. Might as well ask for the clothes. Nhìn thấy anh ấy muốn rồi thì phải hỏi anh ấy để chốt. So you'll find that people, they are able to straight away ask for the clothes. Usually, they are very confident. Vậy thì mình mới nhận thấy rằng là những cái người mà người ta ngay lập tức người ta hỏi cho cái sự chốt, người ta chốt giả định là những cái người cực kỳ tự tin. They believe in what they do so much that they will just don't care and ask for it. Và người ta cực kỳ là tin tưởng vào những cái gì mà người ta làm và người ta không có quan tâm, người ta chỉ có hỏi cho điều đó luôn. So that's the reason why I keep saying that when we are very believes in what you do, enthusiasm, passion sells. Và đấy là lý do tại sao tôi cứ luôn nói rằng là nếu mà chúng ta tin tưởng vào những cái gì mà chúng ta làm thì cái sự đam mê, cái sự nhiệt huyết ấy là chúng ta bán hàng bằng những cái đó. All you need to do is open out our big mouth and ask for it. Và những cái gì mà chúng ta cần làm đó chính là mở miệng ra thật là to và hỏi. Especially when they have already indicated all the buying signal to you. Đặc biệt là người ta đã thể hiện cho bạn rất là nhiều những tín hiệu mua hàng rồi. So it's like if you're happy, let's go ahead with it. Và nếu mà ví dụ như là nếu mà bạn vui thì chúng ta ký hợp đồng chứ. So that's the reason why I use this +1. That will be the best close techniques. Đấy là lý do tại sao mà tôi sử dụng cái cộng 1 ở đây. Cộng 1 ở đây là một cái kỹ thuật cực kỳ là tuyệt vời và tuyệt vời nhất. Yeah, let's get on to the 12 different techniques now. Vậy thì còn cái 12 kia là như thế nào? Now, the first one is what we call the pen close. Cái kỹ năng kỹ thuật đầu tiên là cái mà chúng ta gọi là dùng bút để chốt. Alright, when you have a contract in front of you, Nếu mà chúng ta có cái hợp đồng ở trước mặt các bạn, if all the buying signals are there, nếu mà chúng ta thấy những cái tín hiệu mua hàng rồi, Mr. Prospects, Mr. Prospect, or I probably will use John today. vậy thì để mà dễ dàng hơn thì tôi có thể là sử dụng cái tên John. John, do you want to use my pen or do you have a pen yourself? Và John, bạn muốn sử dụng bút của tôi hay là bạn có bút? So this is what we call pen close, Thì right? đây là cái mà chúng ta gọi là dùng bút để chốt. Yeah, just push the pen to him and take actions. Và mình chỉ có là đẩy cái bút cho anh ấy và hành động. So this is what is the one of the good techniques for you to start with, right? Vậy thì để mà bắt đầu thì đây là một cái kỹ thuật tốt cho bạn. Do you want to use my pen or your pen, John? John, là bạn muốn sử dụng bút của tôi hay là bút của bạn? Very straightforward. It gives you, but you have to have the confidence to go in and assume close. Cực kỳ là thẳng thắn. Và nhưng mà ở đây các bạn cần phải có được cái sự tự tin để có thể đi vào và hỏi. Number 2. Và cái thứ hai, And most important thing is make sure your pen are there. và còn một cái điều quan trọng nữa của cái phần thứ nhất để dùng bút để chốt ấy, You- là đảm bảo rằng là bạn có cái bút ở đấy á. You don't want it to have a situations that when the John is already saying giving sign of closing, you cannot find your pen. Và hãy thử tưởng tượng xem, ví dụ như là John nói rằng ok, John có thể ký nhưng mà bạn không thể nào bạn tìm được bút của bạn. You know that it is very important that when you do presentations, Bạn biết không, nó cực kỳ quan trọng rằng là khi mà chúng ta thuyết trình bán hàng, you need to make sure that if your products require a form to sign on, bạn cần phải hiểu được rằng là nếu mà cái sản phẩm của các bạn ấy nó yêu cầu có thể ký, you got to make sure that the forms are there. thì bạn phải đảm bảo rằng là cái form đấy nó ở đó. Sometimes you can make it visible for John. Và thậm chí nhiều khi mình còn phải làm cho nó là cực kỳ là dễ thấy đối với John. So when it's time to close, you just pull it out and the pen is there. Và nếu mà ở đó, nếu bạn để cái hợp đồng ở đó, bạn để cái bút ở đó, khi mà thời gian đến mình sử dụng. And then when you ask that, do you want to use my pen or your pen? Và khi mà mình hỏi rằng là bạn muốn là sử dụng bút của tôi hay là bút của bạn, And if the chances is that John don't have a pen, và nếu mà cái trường hợp xảy ra là John không có bút, you say that no, I don't have a pen. thì John mới nói rằng là ê, tôi không có bút. Then use my pen. Vậy thì mình mới nói rằng ê, vậy thì sử dụng bút của tôi này. Number 2, closing techniques Và cái kỹ thuật thứ hai, is alternative close. đó chính là chốt bằng sự lựa chọn. Now you realize that a lot of closing techniques or a lot of way of closing are evolved around this strategy called alternative close. Thì mình mới nhận ra một điều rằng là những cái chiến lược để chốt rất là nhiều cách chốt, nó xoay quanh cái cách đưa ra sự lựa chọn để chốt này. Especially in making approach. Đặc biệt là khi mà chúng ta tiếp cận. Remember, I was speaking over the phone with John and trying to secure an appointment. Hãy nhớ rằng là tôi có một cái cuộc gọi điện thoại với John trước khi mà tôi tiếp cận á, và sau tôi cố gắng là để có thể là hẹn gặp John á.
John, can I see you tomorrow at 2 o'clock? Would you prefer 4 o'clock? Cho là tôi có thể gặp bạn vào 2 giờ ngày mai được không? Hay là bạn thích 4 giờ hơn? Oh, you can't make it. Why don't we make it the next day 2 o'clock or 4 o'clock? À, cái giờ đó bạn không thể à? Vậy thì ngày hôm sau thì sao? Tôi gặp bạn vào 2 giờ hay là 4 giờ? Oh, I'm sorry, you cannot make it. Why don't we make it on Saturday at lunch? Or would you prefer Sunday for lunch? Vậy thì cái hôm đấy bạn lại bận tiếp ạ. Ôi tôi thật sự là xin lỗi bởi vì là cứ đưa ra khoảng thời gian sai. So you- Vậy thì bạn thích cái buổi trưa ngày chủ nhật hay là buổi trưa ngày thứ bảy hơn? So remember that when we give John two alternatives. Vậy thì bạn thấy đấy, khi mà chúng ta đưa cho John hai cái sự lựa chọn, His focus is only to make decision on the two alternatives. vậy thì cái sự tập trung của anh ấy đó chính là làm như thế nào để ra quyết định ở giữa hai cái sự lựa chọn, 2 o'clock or 4 o'clock. 2 giờ hay là 4 giờ. He has got to make within these two. Thì người ta phải lựa chọn một trong hai thôi. So this is what we call the alternative clause. Thì đây là những cái mà chúng ta gọi là đưa ra sự lựa chọn để chốt. John, do you want to pay the premium in monthly or would you prefer yearly? Vậy thì John, là bạn muốn trả cái khoản này theo hàng tháng hay là hàng năm? Do you want to be delivered today or would you prefer with this weekend? Vậy thì bạn có thể là giao hàng, bạn muốn giao hàng ngày hôm nay hay là bạn thích ở cuối tuần hơn? It is good to use alternative clause because sometimes you are in control of the time, especially when you are making an appointment or a delivery. Và những cái đưa ra sự lựa chọn để chốt này nó cực kỳ quan trọng, đặc biệt là khi nào ấy mà các bạn muốn có thể là kiểm soát, ví dụ như là hẹn gặp chẳng hạn. Now I use this approach all the time when in the days of selling insurance. Và khi mà cái ngày mà tôi vẫn bán bảo hiểm ấy, tôi sử dụng cái cách này, tôi luôn luôn sử dụng luôn. When I wanted to close a yearly premium, Khi mà tôi muốn là chốt cái đơn hàng that năm, means they will pay I want the customers to pay in one lump sum. có nghĩa rằng là tôi muốn cái người khách hàng của tôi trả một lần thôi. So I will say that look here, do you want to pay in monthly or yearly? Và sau đó là tôi mới hỏi người ta rằng là ê, bạn muốn trả theo hàng tháng hay là hàng năm? Or monthly, you got to pay a few more interest of 3% more of your premium. Và sau đó là tôi mới nói rằng là nếu mà cái đơn hàng này của bạn á, mà bạn mà trả theo hàng tháng thì bạn phải trả một số, bạn phải đưa thêm vào một số cái lãi suất ở trong đó đó. And if you pay in yearly, Nhưng mà nếu mà bạn trả hàng năm we don't charge you extra. thì chúng tôi không có thu của bạn thêm cái gì cả. So can we go ahead with it? Vậy thì liệu chúng ta ký hợp đồng luôn được So không? alternative clause is a very, very important strategy. Vậy thì cái đưa ra sự lựa chọn để chốt đây là một cái chiến lược cực kỳ quan trọng. And I use it all the time. Và tôi luôn luôn sử dụng nó. Okay, remember alternative clause number 2. Hãy nhớ rằng cái thứ hai đó chính là đưa ra sự lựa chọn để chốt. Let's get on to number 3. Vậy thì hãy cùng đi vào cái thứ ba. We call it the challenge clause. Và chúng ta gọi là thách thức để chốt. Yeah, you know the challenge clause, you challenge on people authority. Và cái thách thức để chốt này là những cái chúng ta thách thức dựa trên quyền lực của người khác. You wanted to make this person feel high, Mình muốn là khiến cho cái người này người ta cảm thấy cao, feel powerful, người ta cảm thấy có sức mạnh. that he's the decision maker. Vậy khiến cho người ta cảm thấy rằng là người ta là cái người ra quyết định. Nobody else is making the decision except him. That's how important he is. Và mình phải nói với anh ấy rằng là anh ấy quan trọng như thế nào, không ai có thể ra quyết định ngoại trừ anh ấy cả. Yeah, you talk about John, you know, the values of these products. I know that people of yourself would be able to make decision. Và này John, tôi biết được rằng với cái sản phẩm mà có cái giá trị như thế này, tôi biết là những cái người như bạn ấy sẽ có thể ra quyết định. But do you need to speak to your wife? Nhưng mà liệu có cần hỏi ý kiến của vợ hay không? Do you need your wife permission? Hay là mình có cần xin cái sự đồng ý của vợ không? So what you are trying to do is to challenge his authority. Vậy thì những cái gì mà mình làm ấy đó chính là mình thách thức cái quyền lực của họ. Yeah, for example, John, you know, people of your position, you still need to go back to your boss and decide. Vậy thì này John, liệu rằng những cái người mà ở vị trí của bạn ấy thì bạn có cần quay lại hỏi ý kiến của người ông chủ không? So you challenge the person's authority. Và chúng ta thách thức cái quyền lực của cái người đấy. Yeah, this is number 3. Thì đấy chính là cái thứ ba. And number 4, Và cái thứ tư, we call it the ego clause. chúng ta gọi nó là chốt bằng cái tôi. You know that people with the ego. Các bạn biết không, khi mà những cái người mà có cái tôi, You know, people that are egoistic is easy to handle. những cái người mà người ta có cái tôi cao cực kỳ là dễ để có thể đối phó. Sometimes it's harder when we meet somebody and his face got no, it's like what we call a poker face, no? Và thực sự ấy, là nhiều khi cực kỳ là khó khi mà chúng ta gặp một số ai đó và cái mặt của người ta mà nhiều khi chúng ta gọi là cái mặt poker.
You know that people of a high ego is easy to understand him. Nhưng cái người mà người ta có cái tôi cao ấy, dễ dàng để có thể hiểu anh ấy hơn. You can easily challenge his ego. Và mình có thể là dễ dàng để có thể thách thức cái tôi của anh ấy. So you see that when a person's that if your product is a high value product, Vậy thì bạn thử xem nếu sản phẩm của các bạn là cái sản phẩm mà giá trị cao, you wanted to challenge his ego. thì mình muốn thách thức cái tôi của họ. To ask him, look here, people of your level appreciate values of this watch. Và ví dụ như hỏi anh ấy rằng là những cái người mà ở cái cấp bậc của bạn ấy, người ta đánh giá cao cái giá trị của đồng hồ này lắm. And this watch just fit you so nicely. Và cái đồng hồ này nó vừa phù hợp với bạn luôn. Do you agree, John? Vậy thì bạn đồng ý không hả John? Or do you feel the same way as I do? Hay là bạn có cảm thấy tương tự như những cái người ở cấp bậc của bạn như thế không? So you want to make this person feel that at his level, the kind of products that he's having should match his status. Vậy thì những cái gì mà chúng ta cố gắng làm đó chính là ở cái tầm của anh ấy, những cái sản phẩm anh ấy mua ấy, thì nó phải phù hợp với cái tầm cỡ. Should match his ego. Nó phải phù hợp với cái tôi của anh ấy. Should match his wants, we call Và it. bên cạnh đó thì cũng phải phù hợp với những cái mong muốn của anh ấy. Especially when we're doing high value product. Đặc biệt là khi mà chúng ta nói ra bán những cái sản phẩm giá trị cao. To help the person feel that to fulfill his ego needs, để có thể là cung cấp, để có thể là cho anh ấy cần những cái tôi mà. Remember that in the hierarchies of needs, hãy nhớ rằng những cái cấp bậc thúc đẩy cảm xúc, people when they move into recognition, power and actualization, khi mà người ta đến từ cái tự nhận thức, sau đó được nhận thức, được công nhận, sau đó là đến sức mạnh và sau đó là nhận thức bản thân. people will get into this ego world. Và ở cái bên trên này nó là cái thế giới của cái tôi. They want to be unique to them. Người ta cần phải những cái gì mà người ta dùng mới là phải độc đáo. Special to them. Những cái gì người ta dùng phải là đặc biệt. Because they got money already mà. Bởi vì là cái lúc này người ta có tiền rồi mà. So it's easy to challenge their ego. Thế nên là cực kỳ là dễ để có thể là thách thức cái tôi của họ. Particularly for some of you that are dealing with high values product. Đặc biệt là đối với một số người trong số các bạn bán những cái hàng giá trị cao. That is number 4. Thì đấy chính là cái cách chốt thứ tư. Now, so far, are you good with this? Vậy thì đến thời điểm hiện tại các bạn có đang ok không? If you are good, give me a high five, please. Vậy thì nếu mà các bạn tốt thì high five với tôi. Right. You know that remember high five meant to be five sure. Và các bạn hãy nhớ rằng là high five ở đây có nghĩa là five sure của chúng ta. We're gonna have a workshop soon. Chúng ta sẽ có một cái buổi workshop sớm thôi. On Saturday. Vào trong cái ngày thứ Bảy. Evening, Ngày thứ Bảy, buổi tối ngày thứ Bảy á. I'll be speaking quite a bit about financial intelligence. Tôi sẽ nói một chút về cái trí tuệ tài chính. We wanted to create talk show or workshop like this to speak about what we don't have time during the 21 days. Và chúng tôi muốn tạo ra ở bên cạnh cái 21 ngày, bởi vì chúng ta không có quá nhiều thời gian, thì chúng ta sẽ có thể tạo ra những cái workshop như thế. So yes, this Saturday we'll be speaking about financial intelligence. Và đúng vậy, cái buổi tối ngày thứ Bảy tuần này là chúng tôi sẽ có thể là nói về cái trí tuệ tài chính. Before I forget, to remind you all that please bring people along. Thì tôi muốn nhắc nhở các bạn rằng là có thể là mời mọi người đi đến cái workshop của chúng ta trước khi mà tôi quên nói với các bạn. Now we are on the 5th close now. Và bây giờ chúng ta đi đến cái cách chốt thứ 5. We call this the negative close. Chúng ta gọi là chốt phủ định. I tell you I love this method. Và tôi nói với bạn rằng tôi yêu cái cách này. You know, people like I focus a lot on creating presentations. Và bạn biết không, tôi tập trung rất là nhiều về cái việc là tạo ra những cái thuyết trình. And usually I'm very excited when it comes to presentation. Và thường hay là đi đến những cái bài thuyết trình tôi cực kỳ là hào hứng. I'm more of challenging myself. Tôi sẽ thách thức bản thân. Of be able to create a good presentation and to be able to bring the John to a highest point and bring it down low. Và tôi thách thức bản thân làm như thế nào để tôi có thể làm được một cái bài thuyết trình tuyệt vời nhất, và tôi thách thức bản thân đem John lên trên đỉnh cao và sau đó thải cái xuống. And to me this is the fun of doing sales. Thì đối với bản thân tôi, đây chính là cái niềm vui của bán hàng. When you have a presentation, khi mà chúng ta có một cái bài thuyết trình, you watch John body language. Mình nhìn cái ngôn ngữ cơ thể của John. And listen to what he says. Lắng nghe những cái gì mà anh ấy nói. And I control my game. Và tôi kiểm soát được cái trò chơi của mình. How the first step I want to do, next step I need to do,
and then what I want to do as I go along. Vậy thì cái bước 1 tôi muốn làm gì, bước 2 làm gì, bước 3 làm gì, những cái bước tiếp theo là tôi muốn làm gì. So my strategy is that it's like a red traffic light strategies. Vậy thì cái chiến lược của tôi đó chính là cái chiến lược đèn giao thông. As I present, Miễn là tôi cứ I thuyết would, trình. and as I bring John to a point where he feel that wow, you know, so good your products. Và tôi cứ đem John đến một cái điểm mà John cảm thấy rằng là ê quá tốt rồi cái sản phẩm của bạn á. And I'll try to bring it down. Thì sau đó tôi cố gắng là đưa cho anh ấy đi xuống luôn. For example, Ví dụ, John, you know that what do you think of these benefits? John à, bạn nghĩ như thế nào về những cái lợi ích này? Does it helps you to solve your pain? Liệu rằng là nó có thể giúp bạn giải quyết những cái nỗi đau hay And không? more so, look at the return. Và còn nhiều hơn nữa thì hãy xem về những cái lợi ích đi. For so little money, Có cực kỳ là ít tiền. you will retire at so much. Và bạn sau đó là bạn nghỉ hưu. What do you think, John? Vậy thì bạn sau chỉ với một ít tiền như thế thôi là bạn có thể là có được cái sự trả lại, có được cái lãi suất cực kỳ là cao. I was waiting for John to say yes, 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 good. Vậy thì John là bạn cảm thấy như thế nào? Là tôi đang chờ đợi John nói rằng là ok nó tốt đó. And I see John eyes brighten up. Và tôi nhìn thấy ánh mắt của John bắt đầu nó sáng lên. You know what I always says? Bạn biết là tôi thường sẽ nói gì không? But John, Nhưng mà John à, are you in good health? liệu rằng là bạn có sức khỏe tốt không vậy? And John suddenly said, yeah, I'm good health. I'm good health. Và đột nhiên John nói rằng là tất nhiên rồi tôi khỏe mà. So when John fight back, Và khi mà John mới chiến đấu lại I realized I win. thì tôi mới nhận ra một điều rằng là tôi thắng rồi. So what I normally do is that to take a phone, John, let me ask you some health question first. Và những cái gì mà tôi thường làm đó chính là tôi bắt đầu là lôi một cái form ra, tôi hỏi To rằng make- là ê John, để cho tôi hỏi bạn một số những cái câu hỏi về sức khỏe trước đã, To make sure that you're healthy. để có thể đảm bảo rằng là bạn khỏe mạnh. Because this particular proposal focus on people that are healthy. Bởi vì là những cái đề xuất này người ta tập trung vào những cái người khỏe mạnh á. Alright, so can I fill up your first question? Vậy thì bạn có thể giúp tôi để có thể điền câu hỏi đầu tiên được không? So I straight away ask the first question. Và sau đó là tôi đi thẳng vào hỏi câu hỏi đầu tiên. John, when was the last time you fall sick, for example? John là cái lần cuối mà bạn ốm là khi nào? So I ask focus on the health question. Và sau đó là tôi hỏi tập trung vào những cái câu hỏi về sức khỏe. As I finish up, I go to the name. Và khi mà tôi đã kết thúc rồi thì tôi đi And đến the, cái tên. and the rest of the personal particulars. Personal information. Và sau đó là tất cả những cái về thông tin cá nhân nữa. And the last one is signature. Và đến cái trang cuối cùng là cái chữ ký rồi. So normally I would always be able to bring back forms that are being signed, you know. It's the question next is collect money, ma. Và thường là tôi dễ dàng để có thể là lấy được những cái form mà đã được ký rồi. Nhưng mà cái điều quan trọng ở đây đó chính là chúng ta phải lấy tiền. So my strategy in a negative close, we call it, is that we bring all the way the positiveness of the person all the way to up and then close on the negative. Vậy thì cái chiến lược của tôi ở trong cái chốt giả định này, chốt phủ định này là cái mà chúng ta sẽ đem cái người đấy lên một cái cực kỳ là cao, người ta hứng thú lắm rồi. Sau đó là chúng ta thả người ta xuống và khiến cho người ta muốn chiến đấu lại. When somebody wanted your product so badly, Khi mà một người nào đó người ta cực kỳ muốn cái sản phẩm của mình rồi. and the furniture, for example, you're selling furniture, Ví dụ right? như các bạn bán đồ nội thất đi. The persons love the furniture so much. Cái người đấy, người ta yêu cái đồ nội thất đấy của bạn rồi. And then you say that, look, then you know that he's very positive and want to buy already, huh? Và mình biết được rằng anh ấy cực kỳ là tích cực, anh ấy muốn mua lắm rồi. But you don't make it easy for him. Nhưng mà mình không làm cho nó dễ dàng với anh ấy đâu. For example, sorry, you know, due to the holiday seasons, we cannot deliver this week. Ví dụ như là xin lỗi John bởi vì là cái thời này đang là cái kỳ nghỉ, thế nên là chúng tôi không thể nào mà giao cho bạn được. We could only deliver next week. Chúng tôi chỉ có thể giao tuần sau mà thôi. Is it okay for you? Liệu nó có thể ok với bạn không? Then you know what John will say? Và bạn biết không? Bạn biết John sẽ nói gì không? Why not? Tại sao vậy? I need it for party this weekend. Ê, tôi cần nó vào cái buổi tiệc cuối tuần này. So the whole idea is, you know that he's at a high, bring it low. Vậy thì cái ý tưởng ở đây đó chính là chúng ta biết được rằng anh ấy đang thích lắm rồi và bây giờ chúng ta sẽ hạ anh ấy xuống. And the next thing, let me check with the boss. Và còn một cái điều tiếp theo rằng là để tôi xem, để tôi hỏi lại ông chủ xem như thế nào. So of course you want to come back and say, look here, my boss say, okay, let's do it this weekend. Và tất nhiên là khi mà chúng ta quay lại, chúng ta sẽ nói rằng là cái người ông chủ của tôi nói ok, có thể là giao vào cuối tuần này. Before your party start. Trước khi mà cái bữa tiệc của các bạn nó bắt đầu. Do you want to pay in monthly or yearly? Vậy thì bạn muốn trả theo hàng tháng hay là hàng năm?
Or can I bring you to the cashier and get the thing done? Hay là tôi đem bạn đến cái chỗ mà bạn rút tiền, hoặc là đem bạn đến cái quầy thu ngân để bạn có thể là hoàn thành thủ tục nha. So negative close. Vậy thì đấy chính là chốt phủ định. I love this method of closing Tôi yêu cái cách chốt này because I enjoy presentation. bởi vì là cái của tôi là tôi cực kỳ là hứng thú với cái bài thuyết trình. The next thing is what we call the guilt close. Và cái tiếp theo là cái mà chúng ta gọi là chốt bằng cảm giác tội lỗi. You want to make this person guilty enough that if they don't have it, you're gonna lose something. Và mình khiến cho cái người này người ta cảm thấy rằng là tội lỗi. Nếu mà người ta không mua nó thì là người ta đang mất cái gì đó. You see that, for John, if for that little money, if something happens to you, I'm sure you can sacrifice your smoking one stick a day, right? Và John là tôi nghĩ rằng là bạn có thể là hy sinh một cái điếu thuốc một ngày để có thể là đem ra để có thể bảo vệ được cái sức khỏe của bạn. For you to cut down one stick a day and you are able to protect your family. Và bạn chỉ cần là giảm một cái điếu thuốc một ngày thôi, bạn có thể bảo vệ được cả gia đình của bạn. For reducing that by giving a discount and you can get a lot of business and bring back revenue for your company. Và một cái sự giảm giá, một cái sự cắt đi nho nhỏ thôi, nhưng mà bạn có thể là bạn có được doanh thu để đem về cho công ty. Now if you don't buy this, what would your daughter think? Thế thì nếu mà bạn không mua cái này thì con gái của bạn nghĩ sao? You have promised your daughter to buy her a computer. Mình đã hứa với cô ấy rằng là mình mua cho đứa con á một cái máy tính rồi mà. Think about it. The computer just feed your daughter nicely. Vậy thì bạn hãy thử nghĩ về cái điều đó, rằng là cái máy tính nó cực kỳ là phù hợp với con gái của bạn. And if you don't buy it, what would your daughter think? Vậy thì nếu bạn không muốn thì con gái của bạn nghĩ như thế nào? So this is what we call the guilt close. Vậy thì đây là những cái mà chúng ta gọi là chốt bằng cái cảm giác tội lỗi. Yeah, think about it. Sometimes people buy because they love someone, the fear of losing something. Và nhiều khi người ta mua bởi vì là người ta yêu một ai đó, hoặc là người ta có cái nỗi sợ rằng là sẽ mất đi cái thứ gì đó. The fear of making someone else sad. Và cái nỗi sợ rằng khiến cho ai đó buồn. The fear of the feel of insecurity if someone lose you, the person don't buy something Và from you. nếu mà người ta không mua từ bạn ấy thì người ta sẽ cảm thấy rất là mất an toàn, rất là không an toàn. So it has got to do a lot with their responsibility. Thế nên là mình cần phải làm cái này cực kỳ là nhiều với cái trách nhiệm. Their love for themselves, the love from people around. Mình cần phải đánh vào cái tình yêu của họ với bản thân họ, cũng như là tình yêu của họ với những cái người ở xung quanh. So this is also a very interesting way to make the person feel bad. Vậy thì đây cũng là một cái cách cực kỳ là tốt để có thể là khiến cho cái người đấy có thể mua. So that you can go in and close the sales. Và từ đó khi mà người ta cảm thấy tồi rồi ấy thì mình mới có thể đi vào cái chốt sale. So number 6 is what we call the guilt close. Vậy thì cái thứ 6 là cái mà chúng ta gọi là chốt bằng cảm giác tội lỗi. Now let's get on to number 7. Vậy thì hãy cùng đi vào cái thứ 7. Number 7 we call it the sympathies close. Cái thứ 7 ấy là cái mà chúng ta gọi là chốt bằng sự đồng cảm. You know, John, Và bạn biết không John, we have spent a lot of time and you know me very well now. chúng ta cũng dành khá là nhiều thời gian với nhau và bạn biết tôi rồi mà. You know, during the good days, I can bring you to wine, coffee and beer. Nhưng cái ngày mà tốt ấy là tôi có thể đem bạn đi uống bia, đem bạn đi uống cà phê, Buy you dinner. mua cho bạn những cái bữa ăn tối. And John, we are great friends now. Và John là chúng ta là những người bạn tuyệt vời mà. I just show you what I do. Tôi vừa mới chia sẻ với bạn rằng là tôi làm cái gì. And you know that you have already agreed with me that this is a very good product for you. Và bạn cũng đã đồng ý với tôi rằng đây là cái sản phẩm tốt dành cho bạn mà. And you know that today I must do the sales. Và John là bạn biết không, ngày hôm nay tôi chắc chắn là tôi phải làm được cái này. Today I must close you. Ngày hôm nay tôi phải chốt bạn. And I'm very desperate now. Bởi vì là tôi cực kỳ là tuyệt vọng rồi. If today I don't close sales, Nếu mà ngày hôm nay tôi không chốt sale, I go back to my company, thì tôi đi về cái công ty của tôi. they will chop me. Cái người ông chủ của tôi, người ta sẽ đánh tôi á. They're gonna ask me, they'll terminate my contract. Người ta sẽ cúp đầu tôi, người ta sẽ có thể là hủy cái hợp đồng của tôi luôn. And I know that you already need these products. Và tôi biết được rằng bạn cần cái sản phẩm này mà. Can we go ahead? Can you help me? Let's go ahead with it. Và bạn có thể giúp tôi được không? Hãy cùng ký hợp đồng được không? Yeah, this is what we do. Vậy thì đây chính là những cái gì mà chúng ta làm. This is what we call the sympathies close. Đây là những cái gì mà chúng ta gọi là chốt bằng sự đồng cảm. All right. So you see that sometimes people need to be
we got to find a way to make the persons buy. Và nhiều khi chúng ta cần phải biết rằng chúng ta phải kiếm được một cái cách nào đó để có thể khiến cho người ta mua. Because we know that the persons already need the product. Bởi vì chúng ta biết rằng cái người này người ta cần cái sản phẩm rồi. There must be a way to make the persons buy it. Chắc chắn là phải có cái cách nào để có thể khiến cho họ mua. You know that there are at least 3 times in my career Bạn biết selling. không? Ít nhất là 3 lần ở trong cái quãng đời sự nghiệp bán hàng của tôi. And I want to bring you to a point of what we call the, sympathies or guilt close. Và tôi sẽ đem những cái người khách hàng của tôi đi đến một cái cấp mà người ta đồng cảm, người ta muốn mua thực của tôi. There were a very good friends of mine. Là một cái người bạn rất là tốt. You know that every time I go to him and try to propose to him and try to sell him. Bạn biết không, mỗi cái lần mà tôi đi đến tôi nói chuyện với anh ấy, tôi trình bày trước anh ấy, sau đó là tôi gợi ý cho anh ấy để có thể là bán cho anh ấy. I don't know why that every time he agrees with me. Và tôi không biết rằng là tại sao tất cả mọi lần anh ấy đều đồng ý với tôi. Very good friends, Cực kỳ là một người bạn tốt. And you know what I did? Và bạn biết là tôi làm gì hay không? Every time I see him, he said, Ken, let me go and compare, look around. Và mỗi cái lần mà tôi gặp anh ấy nói rằng là Ken là để tôi đi so sánh, để tôi xem những cái sản phẩm ở ngoài kia. He will always tell me, says that I want to be sure that I'm buying the right thing. Và anh ấy nói với tôi rằng là tôi muốn đảm bảo rằng là tôi phải mua được những cái thứ đúng. And the interesting thing is that those people that he meet and check on the products, they are also my friend. I also know some of the friends that he has. Và còn một cái điều quan trọng đó chính là những cái người mà anh ấy đi, anh ấy kiểm tra và anh ấy xem những cái sản phẩm ở ngoài kia thì cũng là cái người bạn của tôi, bởi vì là tôi cũng biết một vài người trong số họ mà. And as a business and sales person, và là cái người làm kinh doanh và bán hàng, I know my competition. thì tôi biết cái người đối thủ của mình. I know that if I don't close now, I will miss the chance and he will probably buy from somebody else. Và tôi biết được rằng nếu mà bây giờ tôi không chốt thì tôi sẽ bị lỡ cái cơ hội và anh ấy sẽ mua từ người khác. And the other chance is that they probably won't buy. Và có một cái cơ hội, một cái trường hợp có thể là anh ấy không mua. Because he keep looking around. Bởi vì là anh ấy cứ liên tục là đi tìm kiếm ở ngoài kia. And I must tell you that I use a challenge close strategy. Và tôi phải nói với các bạn rằng là tôi sử dụng cái cách chốt thách thức. So what I did, I told him this. Vậy thì những cái gì mà tôi làm là tôi nói với anh ấy. I said, Nick, tôi nói rằng Nick, if you don't buy from me today, nếu mà ngày hôm nay bạn không mua từ tôi, no more friend. thì không có bạn bè gì nữa. No more friend. Không có bạn bè gì đâu. Sign today or not. Bạn ký ngày hôm nay hoặc là không có chơi với nhau nữa So đâu. I challenge him on our relationship. Vậy thì tôi thách thức anh ấy bằng cái mối quan hệ của chúng tôi. And you know what? Và bạn biết gì không? He signed. Anh ấy ký. He buy. Anh ấy mua. Do you know that after I closed the sales, Bạn biết sau khi mà tôi chốt được cái sale, he came to me. anh ấy đến với tôi. He says like, Ken, Anh ấy nói rằng, thank you. Ken là cảm ơn nha. If you don't force me to buy, Nếu mà bạn không bắt tôi phải mua, I will never buy. thì tôi không bao giờ mua. I will keep looking. Tôi cứ liên tục là đi nhìn ở ngoài kia xem như thế nào. Because I'm one person that don't want to buy on the spot. Bởi vì là tôi là cái người mà tôi không muốn mua ngay lập tức. And you know, I always ended up not buying. Và thường ấy là nếu mà tôi như thế, sau đó là tôi lại không mua gì cả. So when you force me to buy, Và khi mà bạn bắt tôi phải mua, and I buy, và sau đó tôi mua, at least I solve my own problem. thì ít nhất là tôi giải quyết được cái vấn đề của tôi. Well, because it's just me that I'm like that. Bởi vì là cái kiểu của tôi nó là như thế mà. I want to keep looking around. Tôi cứ liên tục là tôi tìm kiếm ở ngoài kia. So Ken, I want to thank you for forcing me to buy. Vậy thì Ken, đầu tiên là tôi muốn cảm ơn bạn bởi vì là đã bắt tôi phải mua. So you think about it. Vậy thì bạn hãy thử nghĩ về cái điều này. Every time, you know, when we sometimes don't close case, actually our own problem. Và bạn nhìn thấy, bạn nghĩ một cái điều rằng là nhiều khi chúng ta không chốt ấy, thì đấy chính là cái vấn đề của bản thân chúng ta. Because we are so, maybe ourselves are so ego. Bởi vì là có thể là bản thân chúng ta đang có quá nhiều cái tôi. When we are so ego sometimes, like, you know, don't buy lah, you know, that sort of thing. Và nhiều khi là chúng ta có cái tôi ấy, thì chúng ta nói rằng nhiều khi là ê, đừng có mua vội. You are so close friend already, you still don't buy from me, I get angry. Ví dụ như là như cái người bạn thân thiết ấy, là bạn là cái người thân thiết với tôi lắm rồi mà bạn không có mua từ tôi thì tôi giận nha. Never mind, forget it. Sau đó là như một số người ta nói rằng là ê, không mua à, ok thôi quên đi. Sometimes we don't close sales because of ourselves. Vậy thì bạn mới nhận ra một điều rằng là nhiều khi chúng ta không chốt sale bởi vì chính bản thân mình.
There was another good friend, the same thing. He just don't want to buy. Cũng có một cái người bạn tương tự như thế, anh ấy không muốn mua từ tôi. And he agrees that he need my product. Và thậm chí là anh ấy còn đồng ý là anh ấy cần cái sản phẩm của tôi rồi. I always challenge him. Tôi luôn luôn là thách thức anh ấy. Don't buy, no more friend. Nếu mà không mua thì không có bạn bè gì nữa. Of course, he signed. Và tất nhiên là anh ấy sẽ ký. And when something happens to him, Và khi mà cái gì đó, một thứ gì đó nó xảy ra với anh ấy, he came to tell me, say that thanks for forcing me to buy. và anh ấy lại đến và anh ấy cảm ơn tôi, bởi vì anh ấy nói rằng là cảm ơn vì đã bắt anh ấy phải mua. If not, I wouldn't have this coverage anymore. Còn nếu mà không ấy thì anh ấy không có cái khoản khuyến khích này đâu. So you see, this sort of techniques, closing is sometimes has got a lot to do with us. Vậy thì chúng ta mới nhìn thấy rằng là một số những cái kỹ thuật đấy chúng ta cần phải xem lại bản thân mình. In the same way, sympathy is close. Ở cái cách tương tự, cái chốt bằng sự đồng cảm cũng thế. If the persons already need the Nếu mà products, cái người đấy người ta đã cần cái sản phẩm rồi, this is just one technique to make the persons be obligated to you. thì nó chỉ là một kỹ thuật để cho người ta, khiến cái người đấy người ta có cái trách nhiệm với bạn. John, if you don't buy today, Người ta có cái nghĩa vụ với bạn rằng là John, là nếu mà bạn không mua ngày hôm my nay company is going to fire me. thì công ty của tôi sẽ sa thải tôi. Can you help me? Liệu bạn có thể giúp tôi được không? Let's get a thing done. Có thể là giúp đỡ tôi để có thể ký được không? Sympathy is right. Cái điều đấy là chốt bằng sự đồng cảm mà. Whatever it is, I still make him buy. Và cho dù là gì đi chăng nữa thì tôi vẫn làm cho anh ấy mua. Seven already. Let's go to the 8. Và chúng ta đã đi qua 7 cái cách rồi, bây giờ đi đến cái cách thứ 8. The 8th one is what we call the pet dog close. Và cái cách thứ 8 ấy là chúng ta sử dụng cái cách chốt như Look. một chú cún. Look at the cute little puppy here. Hãy thử nhìn vào cái con cún đáng yêu ở đây. Can you imagine? Bạn hãy thử tưởng tượng. You bring your children and then you go to a pet shop. Bây giờ mình đi đến một cái cửa hàng thú cưng, cùng với cái người con của mình. The shop, when you go to the shop, you know the dog was so beautiful, the small little dog. Và bạn biết không, khi mà chúng ta đi đến cái cửa hàng thú cưng như thế, nhìn thấy cái chú cún thì cực kỳ là dễ thương. The seller came to you. Cái người bán hàng người ta đến với bạn. Oh, you know, Ken, I know you. Cái là tôi biết bạn mà. Why not this way? Tại sao không như thế này? You bring the dog home. Bạn cứ đem cái chú cún này về nhà đi. Alright, and then if you like it, you keep it. Và sau đó là nếu mà bạn thích nó thì bạn cứ giữ nó. You can pay me after that. Và sau đó là có thể trả tôi sau. If not, it's okay. You can still bring it back to my shop. Còn nếu mà không á, thì cứ đem lại đây trả lại tôi. Alright, is that okay, Ken? Liệu rằng cái đấy nó ok không, Ken? Of course, when you bring the pet dog back, your children play with it. They won't let the pet dog go, Và right? tất nhiên là khi mà mình đem cái chú cún này về, nhưng cái đứa con của mình chơi với nó ấy, chắc chắn rằng là nó không để tôi đem trả lại cho cửa hàng đâu. And this is what we call the pet dog Thì close. đây chính là cái cách chốt như một chú cún. And I used to talk about the watch. Thường ấy là tôi thường lấy cái ví dụ ở cái đồng hồ của tôi. My friend knows that every year I will buy one expensive watch. Cái người bạn của tôi biết rằng là mỗi cái năm tôi lại mua một cái đồng hồ đắt tiền. So occasionally I will go to his shop Thì thường ấy là tôi sẽ đi đến cái cửa hàng to look at what are the watches that he has. để có thể là xem là anh ấy có cái đồng hồ nào. And you know how he closed me? Và bạn có biết rằng cái cách mà anh ấy chốt tôi không? He will, and as I look through the watches, Và khi mà tôi cứ đi nhìn qua những cái đồng hồ and he showed me, và anh ấy đưa cho tôi xem, explain to me the watches are the movement of the watches. giải thích cho tôi từng cái ở trong cái đồng hồ. And when I start being stuck and become interested in one of the watches, Và nếu mà tôi thể hiện cái sự hứng thú của tôi ở một cái đồng hồ, you know what he will do? và bạn biết rằng anh ấy làm gì không? He always tell me, Ken, I trust you. Anh ấy luôn nói với tôi rằng là này Ken, tôi tin bạn. Why not this way? You wear it first. Và tại sao lại không thế này? Bạn cứ đeo nó đi. You wear it for the next one day. Bạn cứ thử đeo nó trong vòng 1 ngày xem. Alright, if you like it, you take it. Nếu mà bạn thích nó thì bạn mua nó. If not, return me, it's Còn nếu okay. mà không ấy thì đem lại đây trả lại cho tôi. So he actually really put the whole watch, adjust the watch and put it on me. Vậy thì thực sự cái lúc đó là anh ấy điều chỉnh cái đồng hồ và anh ấy đặt vào tay của tôi. And I look at the watch. Và sau đó tôi nhìn vào cái đồng hồ. Very nice. Wow, cực kỳ là tuyệt vời So á. I'm happily, I say, okay, I don't want to make decision now. I will wear it and feel about it and see whether I want it. And by tomorrow, I'll let you know. Và tôi nói với anh ấy rằng là ok, tôi không muốn là ra quyết định bây giờ, thì tôi cứ thử là đeo nó, sau đó là tôi thử cảm nhận cho 1 ngày, và sau đó là ngày hôm sau tôi sẽ cho bạn biết. Tomorrow I'll come back. Ngày hôm sau tôi quay trở lại nha. Alright. So, or pay a deposit. Some of them, sometimes you ask me to pay deposit. Thì có thể là một số người trong số họ yêu cầu tôi là trả một cái khoản đặt cọc.
Yes. So so you see, as I keep looking at the watch, Vậy thì bạn thấy đấy, khi mà tôi cứ nhìn liên tục nhìn vào cái đồng hồ, the more I see it, the more I like it, no? tôi càng nhìn nó thì tôi càng thích nó. And then sometimes how I bought my watches. Thì đấy là cái nhiều khi đấy là cái lý do tại sao mà tôi mua cái đồng hồ của tôi. So number 8 is pet dog clothes. Vậy thì hãy nhớ rằng cái thứ 8 đó chính là chốt như một chú cún. The next one is number 9. Và cái tiếp theo đó chính là cái thứ 9. We call it the last resort close. Chúng ta gọi nó là cái chốt bằng cái phương sách cuối cùng. No matter what you try to close, how you try to close John, he just don't want to buy. Và bạn hãy thử tưởng tượng xem chúng ta cực kỳ là sử dụng tất cả những cái nỗ lực để có thể chốt John rồi, nhưng mà anh ấy vẫn không muốn mua. He keep giving me objections. Anh ấy cứ liên tục là đưa cho chúng ta cái sự từ chối. One moment he tell me I got no money. Và một cái giây phút rằng là anh ấy nói với tôi rằng anh ấy không có tiền. I have overcome the no money objection. Và tôi chưa có vượt qua cái là sự từ chối không có tiền. And sometimes he asks me questions that I already explained. And sometimes he asks me questions that he don't understand. Và nhiều khi anh ấy hỏi tôi một số cái câu hỏi mà anh ấy không hiểu, và thậm chí là tôi còn giải thích cho những cái câu hỏi này rồi cơ. And I have already explained to him. Và tôi cũng đã nói với anh ấy rằng là cái câu này nó là như thế này rồi. So as a salesperson, Vậy thì là cái người bán hàng, I come to a point that I need to do my last resort close. tôi biết được rằng tôi đến một cái điểm mà tôi cần phải đưa ra cái phương sách cuối cùng rồi. And you know what I do? Và bạn biết là tôi làm gì không? I say, okay, fine, John, it's okay, yeah? Tôi nói rằng là ok John. I'll just gotta pack up and I'll go. Và tôi sẽ đóng những cái đồ đạc của tôi lại và tôi đi thôi. So I keep my computer, I keep my paper, I keep my presentation kits all in the bag. Và tôi đóng tất cả mọi thứ và tôi cất những cái máy tính, tôi cất những cái bộ thuyết trình của tôi vào trong cái cặp. And I push my chair backward. Sau đó là tôi lùi cái ghế của tôi lại. About to stand up. Và sau đó là tôi đứng dậy. And before I stand up, Và trước khi mà tôi đứng dậy, I asked John. tôi mới hỏi John, one last thing. John tôi muốn hỏi bạn một câu cuối cùng được không? You know that I explained to you everything. Bạn biết rằng là tôi đã giải thích cho bạn tất cả mọi thứ. And then I will feel very bad if I have not shown you everything. Nếu tôi cảm thấy cực kỳ là tệ nếu mà tôi chưa đưa cho bạn tất cả những cái thông tin. It is my job to make sure that you know everything about what I do. Là cái công việc của tôi là phải đảm bảo rằng là bạn biết tất cả mọi thứ về những cái gì mà tôi làm. And can I ask you one question? Vậy thì liệu tôi có thể hỏi bạn một câu được không? Why is it that you still don't want to buy? Cái lý do gì mà tại sao bạn vẫn không muốn mua từ tôi? So John got a reply, right? Vậy thì bây giờ John cần phải đáp lại. Now John will say, actually, I need to ask my wife now. Và bây giờ John mới nói rằng là thực tế thì tôi cần phải hỏi vợ. Because I scared that if I buy now, my wife will give me problem. Bởi vì là nếu mà tôi sợ rằng bây giờ tôi mua là vợ của tôi sẽ đưa tôi vào trong vấn đề đó. This strategy, I also use it a few times. Vậy thì cái chiến lược này tôi đã sử dụng nó một vài lần rồi. So I thought there is one of the very good strategy. Tôi nghĩ rằng đây là một cái chiến lược cực kỳ tốt. Because when you close your bag, bởi vì là khi mà các bạn đóng cái cặp vào, the John become a little bit more relaxed. thì John nó cảm thấy thoải mái hơn. So when you are more relaxed, now you come back again. Và bây giờ khi mà anh ấy thoải mái rồi thì bạn trở lại. Since he says your paper, everything is not there already, yeah? Và anh ấy nhìn thấy rằng là những cái đồ đạc của các bạn cất vào trong cặp rồi mà. He knows that he doesn't need to commit now. Thì bây giờ anh ấy biết rằng là anh ấy không cần phải gắn kết với bạn nữa, không cần phải cam kết với bạn nữa. So he'll feel better to explain to you. Thế nên là anh ấy sẽ có thể là cảm thấy thoải mái hơn để có thể là giải thích cho bạn. Yes, so in the last resort close. Vậy thì ở trong cái chốt bằng cái phương sách cuối cùng, I will ask why. tôi sẽ hỏi rằng tại sao? Why don't you buy now? Tại sao bạn lại không mua bây giờ? So when John is more relaxed, he shared with you the real reason. Vậy thì khi mà John cảm thấy thoải mái hơn, John sẽ chia sẻ cho các bạn về cái lý do thực sự. And very interestingly, I still remember there was one big deal. Và cực kỳ là thú vị, tôi vẫn nhớ rằng là những cái đơn hàng cực kỳ là lớn. I closed my bag and I'm about to go. Tôi đóng cái cặp của tôi vào rồi và tôi gần như là tôi sắp đi rồi. And I actually asked him this. Và thế nên là tôi thực sự là đã hỏi anh ấy cái này. Hey, John, why don't you buy now? John là tại sao lại không mua ngay bây giờ vậy? So he started talking with actually Ken. You know that my problem is that my money doesn't come immediately. Và John mới nói với tôi rằng là, ê Ken, tôi có một cái vấn đề rằng là tiền của tôi không có đến ngay lập tức. And I want to make sure that I pay one lump sum. Và tôi muốn đảm bảo rằng là tôi có thể là trả một lần thôi. I don't like the 12-month thing. Tôi không có muốn là trả góp. So I say, oh, now I see, you know. Và tôi mới nói rằng, bây giờ thì tôi hiểu rồi. So John,
if I can solve this problem, would you buy now? Vậy thì này John, nếu mà tôi có thể giải quyết được cái vấn đề này thì bạn có mua ngay được không? So what I did, he said, yeah, okay. Và những cái gì mà anh ấy nói rằng ok, tất nhiên. And you know what I did? Và bạn biết là những cái gì tôi làm không? I take out everything from my bag again. Tôi lại đưa tất cả mọi thứ từ cái cặp của tôi ra. And I close the sales. Sau đó là tôi chốt sale. You see? So this is one good method, right? Vậy thì bạn thấy đây chính là một cái phương pháp rất là tốt mà. I call it the last resort close. Và tôi gọi nó là cái chốt bằng cái phương sách cuối cùng. Number 10. Và cái thứ 10. This is one method that you take a piece of paper. Đây là một cái phương pháp mà chúng ta có một cái mảnh giấy. Sometimes you come to a point that you want to tell him, says that, look here, let's list it all down. Và có một số lúc ấy là chúng ta đến cái thời điểm chúng ta nói với anh ấy rằng là bây giờ hãy cùng liệt kê ra. Let's list down all the pros and the cons. Liệt kê ra những cái ưu điểm và nhược điểm. What is the benefits? Đâu là cái lợi ích? And all the benefit about this product. Đâu là tất cả cái lợi ích của cái sản phẩm này? And what if you don't have it? Và nếu mà bạn không có cái sản phẩm đấy thì đâu là cái nhược điểm? You list it down. Thì đưa ra. Example, John. Ví dụ như John, if you attend this program, nếu mà bạn tham dự cái chương trình này, you will increase your 20% of your company production, sales production. thì nó sẽ có thể là tăng cái doanh số bán hàng của công ty của bạn lên 30%. You write it down, Thì bạn liệt kê những cái đấy ra. John, the other benefit is that you know you can keep yourself motivated. John là một cái lợi ích nữa, đó chính là mình có thể là giữ cho bản thân được tạo động lực. Number 3. Và cái thứ 3, during this time you can learn about something and you have a lot of free time. Và ở trong cái thời điểm này các bạn có thể học về một số cái thứ gì đó, và bởi vì chúng ta có thời gian rảnh mà. And you can get to know Canva, for example. Và ví dụ như bạn có thể là đến và gặp, bạn có thể biết được Canva chẳng hạn. So you list them all down. Thì bạn có thể là liệt kê hết This is ra. what we call the pros, right? Thì đây là những cái gì mà chúng ta gọi là những cái ưu điểm. Let's go through the negative part of it. Và sau đó hãy cùng đi vào cái phần tiêu cực của nó. John, if you don't have it, John là nếu mà bây giờ bạn không mua, you will not have additional system to help your people to motivate your people. Thì bạn không thể nào mà bạn có được một cái hệ thống để có thể là giúp những cái người của bạn, cũng như là để có thể là tạo động lực được cho những cái người đấy. If you don't attend this, và nếu mà các bạn không tham gia cái này, alright, you don't know some new system in the market. Thì các bạn đâu có biết một số những cái hệ thống mới trên thị trường. Alright, you know that there's somebody that says that from Germany that says that this is a global system. Và có một người nào đó ở Đức người ta nói rằng là đây là một cái hệ thống toàn cầu. And you know that John, this market in Vietnam is about foreigner one day. There will be foreigner that will buy things from you. Và bạn biết không, ở một ngày nào đó cái thị trường ở Việt Nam này chắc chắn là sẽ có những cái người nước ngoài mua hàng từ bạn. So if you have it, if you don't have it. Và nếu mà bạn có thì bạn được cái lợi ích như thế này, nếu bạn không có thì bạn như thế này đây. Now this strategy is to make sure that John see the whole picture. Vậy thì cái chiến lược này đó chính là để cho John nhìn thấy một cái bức tranh tổng thể. And once he see the whole pictures, Và một khi mà anh ấy nhìn vào cái bức tranh tổng thể rồi, say, John, you see, everything is very clear to you. và mình nói rằng John là bạn thấy đấy, tất cả mọi thứ nó cực kỳ là dễ dàng, cực kỳ là rõ với bạn. The benefits to you. Cái lợi ích nó đây. There's so many of them. Cực kỳ là nhiều. And you know, if you don't have it, và bạn biết không, nếu mà bạn không có nó, what is going to happen? vậy thì cái điều gì nó sẽ xảy ra? Alright, what you will be missing out. Bạn sẽ bị bỏ lỡ cái gì? John, let's get it done. John à, hãy cùng ký hợp đồng nha. So this is one method of closing. Vậy thì đây chính là một cái phương pháp chốt. We call it the pros and cons close. Và chúng ta gọi nó là chốt bằng phân tích ưu nhược điểm. Take a paper and list it down. Lấy một cái mảnh giấy và liệt kê nó ra. The next one is what we call the elimination close. Và cái cách tiếp theo là cái cách mà chúng ta gọi bằng chốt bằng nguyên tắc loại trừ. John, let's go through all the benefits right now. John ạ, hãy cùng đi qua tất cả những cái lợi ích ở đây. And I'm going to write it down. Và tôi sẽ viết nó ra. And then what you do is that you write down all the benefits that you talk about during the Vậy thì presentation. những cái gì mà các bạn làm đó chính là các bạn liệt kê ra tất cả những cái lợi ích mà các bạn nói So you trong see- cái bài thuyết trình bán hàng. John, this is the benefits to you. John là bạn thấy đây chính là những cái lợi ích. Let's go through one by one Vậy thì hãy cùng đi qua từng cái một to make sure that you can see all that it can help you to solve your problem right now. để có thể là bạn thấy rõ được tất cả những cái thứ mà có thể giúp bạn giải quyết vấn đề. More importantly, you can gain from attending this program. Và còn một cái điều quan trọng nữa đó chính là chúng ta có thể là lấy được lợi ích từ những cái chương trình như thế này. So you go through one at a time and strike off. Và sau đó là mình đi qua từng cái một, và đi qua cái nào xong thì mình gạch nó đi. So what I'm trying to do is to reinforce the benefits and reconfirm to him that one by one
this is all that you will benefit him. Vậy thì những cái gì mà tôi cố gắng làm đó chính là tôi nhấn mạnh từng cái một và để cho anh ấy nhìn thấy được, tôi xác nhận lại với anh ấy rằng là cái này chúng ta đồng ý với nhau. So as you go along, you continue to sell him. Vậy thì miễn là chúng ta cứ đi tiếp ấy, thì các bạn cứ tiếp tục là bán cho anh ấy. And towards the end, you ask a question. Và cho đến cái cuối cùng thì chúng ta hỏi câu hỏi. John, you see, does all this solve your problem? John là bạn thấy đấy, cái này nó có giải quyết được vấn đề cho bạn hay không? The moment he say yes, Và cái khoảnh khắc mà anh ấy nói là có, John, let's get it done. thì chúng ta sẽ nói rằng John là chúng ta ký hợp đồng ngay nha. You want to use my pen or your pen? Bạn muốn sử dụng bút của tôi hay là bút của bạn? Hey, by the way, are you healthy? Liệu rằng là muốn hỏi bạn một chút ấy, thì liệu bạn có khỏe mạnh không vậy? Do you want to pay in monthly or yearly? Hay là bạn muốn trả theo hàng tháng hay là hàng năm? Do you want it to be delivered today or in the weekends? Và bạn muốn là có thể là cái đơn hàng này được vận chuyển tới bạn vào ngày hôm nay hay là cuối tuần? So elimination clause. Vậy thì hãy nhớ rằng chốt bằng cái nguyên tắc loại trừ. The last one is this. We call it the gift clause. It's very common, right? Và cái cuối cùng là như thế này, chúng ta gọi là chốt bằng quà, cực kỳ là phổ biến. John, if you buy today, John là nếu mà bạn mua ngày hôm nay, we're gonna give you a big gift. thì chúng tôi tặng cho bạn một món quà lớn. Alright, I'm gonna give you a good discount. Tôi sẽ đưa cho bạn một cái phần giảm giá cực kỳ là lớn. If you buy this supplement today, Nếu mà bạn mua cái thực phẩm chức năng này ngày hôm nay, 1+1. 1 cộng 1 luôn, 1 tặng 1. You buy one, I give you one free. Bạn mua 1 tôi tặng bạn 1 luôn. Or if you buy this today, Hoặc là nếu bạn mua nó ngày hôm nay, I'll give you an accident coverage. thì tôi có thể là đưa cho bạn một cái khuyến khích nào đó. See, so this is what we call the gift clause. Vậy thì bạn thấy đây chính là những cái gì mà chúng ta gọi là chốt bằng quà tặng. To help these persons to make a decision faster, Để có thể khiến cho cái người này ra quyết định nhanh hơn. so that you can close the sales immediately. Thì từ đó các bạn có thể chốt sale ngay lập tức. Alright. So you see, this is the 12+1 closing techniques, ladies and Thưa gentlemen. quý vị và các bạn thấy đây chính là 12 cộng 1 cái kỹ thuật để chốt. And you know that there are many ways to close sales. You just need to master some of the good techniques. Và các bạn cũng biết rằng có cực kỳ là nhiều cách để có thể chốt sale. Chúng ta chỉ cần là đảm bảo giỏi ở một số những cái kỹ thuật mà thôi. Yes, please go through this, reflect on whether some of the techniques will apply to you, and I'm sure it will. Và tất nhiên rồi, hãy cùng xem lại những cái này và thử xem một vài cái kỹ thuật nó có thể áp dụng cho mình không, và tôi đảm bảo rằng nó sẽ có thể là hoạt động tốt đó. Remember, assume close is the best close. Và hãy nhớ rằng chốt giả định là cái cách chốt tuyệt vời nhất. Always use alternative close. Luôn luôn sử dụng cái cách chốt đưa ra sự lựa chọn. And use one of those techniques. Và sử dụng một trong những cái kỹ thuật ở đây. Like for example, myself using negative close. Ví dụ như bản thân tôi hay sử dụng cái cách chốt phủ định chẳng hạn. Because I enjoy engaging my customers and do a good presentation. Bởi vì là tôi thực sự là tận hưởng cái việc là tôi làm một cái bài thuyết trình tốt và tôi làm cho cái người khách hàng của mình thật là mong muốn cái sản phẩm. Yes, with this, I hope you enjoyed today's session. Và đúng vậy, với cái điều đó tôi hy vọng rằng các bạn tận hưởng cái bài học ngày hôm nay. You could bring back some great ideas. Chúng ta có thể là đem về rất là nhiều cái ý tưởng tuyệt vời. And you believe in what you do. Và các bạn tin vào những cái gì mà chúng ta làm. There's no reason why you cannot close sales. Có một số cái lý do tại sao bạn không thể nào mà chốt được sale. All you need to do is to prepare yourself. Và những cái gì mà mình cần làm là chính là chuẩn bị bản thân mình. Yes. With this, I hope you enjoyed today's session. Len, where are you? Và với cái điều đó thì